Hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình lại tiếp tục giải thêm một bài lead code nữa. Và bài hôm nay mình giải là bài số 238, Product of Array Except Cell. Ở trong bài này mình sẽ có một mảng các số nguyên. Mình lấy ví dụ là 1, 2, 3, 4. Mình phải trả về một cái mảng mới sao cho với mỗi vị trí hoặc với mỗi số ở trong cái mảng này nó sẽ bằng tích của tất cả các số còn lại. Ví dụ như mình đang ở vị trí số 1, mình sẽ trả về tích của ba thằng này sẽ bằng 24. Ở vị trí thứ hai sẽ là số 2, mình phải trả về 1 nhân 3 và nhân 4 sẽ bằng 12. Ở vị trí thứ ba là số 3 cũng y chang như vậy, mình trả về tích của các số còn lại là sẽ bằng 8. Và cuối cùng số 4 cũng như vậy, kết quả của nó sẽ là 6. Thì đây chính là cái mảng mà mình phải trả về. Có hai lưới trong bài này. Thứ nhất là cái thuật toán của mình phải chạy trong O of n. Và thứ hai là mình không được dùng phép chia. Tại vì nếu như mình dùng phép chia thì mình có thể tính tích của tất cả các số trước. Sau đó với mỗi vị trí mình sẽ chia với lại số đó. Thì lúc này cái vấn đề này trở nên quá dễ rồi. Tuy nhiên thì đây là một bài medium. Nó sẽ không dễ dàng như vậy. Mình có thể bắt đầu đi từ brute force trước. Mình sẽ có một vòng lặp đi qua từng số ở trong cái mảng này. Mình sẽ có thêm một vòng lặp nữa tính tích tất cả các số và không bao gồm vị trí hiện tại. Tuy nhiên thì cái brute force này sẽ chạy trong n bình phương. Vậy thì mình qua cách thứ hai, mình sẽ xử lý cái mảng này trước khi mà mình đi vô tính toán cái kết quả cuối cùng. Bây giờ mình sẽ đi vô cái ý tưởng nhé. Ở đây mình đã vẽ lại cái mảng nums của mình. Ở cái cách hai của mình sẽ sử dụng prefix và suffix. Mình sẽ tạo ra hai cái mảng mới. Mảng đầu tiên mình sẽ gọi nó là prefix. Mảng thứ hai mình sẽ gọi nó là suffix. Vậy thì ở trong những cái mảng này nó sẽ chứa gì? Với mỗi vị trí ở trong prefix sẽ bằng tích của tất cả các số ở phía trước vị trí đó. Vị trí đầu tiên của mình đang là số 1. Prefix tại vị trí đầu tiên của mình sẽ bằng tích của tất cả các số ở phía trước số 1 sẽ là 1. Ở vị trí thứ hai, prefix tại vị trí này sẽ bằng tích của tất cả các số ở vị trí trước nó, chính là số 1 này đây. Ở vị trí thứ ba, giá trị của mình đang là -3. Vậy thì prefix của nó sẽ bằng tất cả các số ở trước nó là bằng 1 nhân với lại 2 bằng 2. Ở vị trí cuối cùng, prefix của nó sẽ bằng tất cả các số vị trí trước nó sẽ bằng 1 nhân 2 nhân với lại -3 sẽ bằng -6. Ngược lại với lại prefix sẽ là suffix. Với mỗi vị trí ở trong suffix sẽ bằng tích của tất cả các số ở phía sau nó. Mình sẽ đi từ dưới lên nhé. Ví dụ như tại vị trí số 4 này, tích của tất cả các số ở vị trí phía sau nó sẽ là 1. Tại sao ở đây nó lại bằng 1? Thì mình sẽ giả sử rằng tích ở ngoài cái mảng này sẽ bằng 1. Tại vì sao? Tại vì thứ nhất là tính chất của số 1. 1 nhân với số nào cũng bằng chính số đó. Nếu như không phải số 1 mà là số 0, 0 nhân với số nào cũng bằng 0 thì cái mảng của mình sẽ toàn số 0 hết. Nên là vì lý do đó mình chọn số 1. Tại vị trí -3, suffix của nó sẽ bằng những số ở phía sau nó sẽ bằng 4. Tại vị trí 2, suffix của nó bằng những số phía sau nó sẽ bằng -12, tức là -3 nhân 4. Vị trí cuối cùng, suffix của nó sẽ bằng 2 nhân -3 nhân 4 là -24. Hoặc là mình chỉ cần lấy -12 nhân 2 là sẽ ra cái số suffix hiện tại. Thì đó chính là prefix và suffix. Dịch ra tiếng Việt sẽ là tiền tố và hậu tố. Nhưng mà mình sẽ sử dụng tiếng Anh là prefix và suffix nhé. Thông thường, mình sẽ có hai dạng. Thứ nhất là product, diện tích. Chính là cái bài toán mình đang giải đây. Thì prefix tại một vị trí sẽ bằng tích của những số ở phía trước nó. Dạng thứ hai là dạng tổng hoặc là sum. Thì prefix tại một vị trí sẽ bằng tổng của những số ở phía trước nó. Và suffix tại một vị trí sẽ bằng tổng của những số ở phía sau nó. Cái tích ban đầu của mình sẽ bằng 1. Chính là hai cái số 1 này đây. Ở prefix sum, tổng ban đầu của mình sẽ bằng 0. Với hai cái mảng prefix và suffix này, bây giờ mình sẽ đi tính cái mảng cuối cùng của mình là cái mảng result. Tại vị trí đầu tiên, vị trí số 1, mình phải tính tích của tất cả các số ở phía trước nó và ở phía sau nó. Vậy thì tích ở phía trước nó chính là cái thằng prefix này đây tại vị trí số 1. Và tích ở phía sau nó chính là cái thằng suffix này đây tại vị trí đầu tiên luôn. Vậy thì 1 nhân với lại -24 sẽ bằng -24. Mình tiếp tục qua cái số 2 này. Tổng ở phía trước nó sẽ là số 1 và tổng ở phía sau nó sẽ là số -12. Vậy thì đáp án của mình sẽ là -12.
Mình cũng làm y chang như vậy cho trừ 3. Thì tổng phía trước nó là 2 và tổng phía sau nó sẽ là 4. Đáp án của mình sẽ là 8. Số cuối cùng tổng phía trước của nó là trừ 4 và tổng phía sau của nó sẽ là 1. Đáp án của mình là trừ 6. Thì đây chính là cái kết quả cuối cùng của mình phải trả về. Như các bạn thấy thì mình không cần phải dùng phép chia. Mình phân tích cái thời gian chạy của mình một tí. Time complexity của mình. Khi mà mình build hai cái mảng này, nó sẽ chạy of n cộng n. Ở lần cuối cùng mình đi build cái resource này, mình cũng phải chạy thêm n nữa. Vậy chung quy lại, nó sẽ bằng 3n. Do đó, time complexity của mình sẽ là of n. Space complexity của mình cũng sẽ là, ở đây cũng là 3n luôn, tại vì mình có 3 cái array mới. Nhưng mà vì 3n mình có thể rút gọn lại thành n. Thì đây chính là time và space complexity của mình. Bây giờ mình sẽ đi vô phần code thôi. Đầu tiên mình sẽ tạo ra hai mảng prefix có giá trị mặc định sẽ là 1 và suffix sẽ có giá trị mặc định sẽ là 1. Thì cái giá trị mặc định này nó không quan trọng, mình không cần phải quan tâm, tại vì tí nữa mình sẽ thay đổi nó mà. Bây giờ mình sẽ tính cái prefix trước. Mình sẽ có cái tích cộng dồn của mình, product sẽ bằng 1. Tại vì như hồi nãy mình đã nói, cái tích mà ở bên ngoài cái mảng mặc định sẽ bằng 1. Mình sẽ đi qua từng vị trí ở trong 5, file in range lên 5. Và prefix tại y sẽ bằng product, có nghĩa là bằng cái tích cộng dồn của mình. Sau đó mình sẽ nhân cái product này lên với lại cái số hiện tại của mình. Mình gán trước xong mình mới nhân sau, tại vì mình không muốn cái vị trí prefix hiện tại của mình bao gồm cái 5i của mình. Mình sẽ reset lại product và mình sẽ đi tính cái thằng suffix này. Thì mình sẽ đi từ dưới lên, foreign range lên 5, nhưng mà mình sẽ reverse lại, tại vì mình muốn đi từ dưới lên. Thì suffix tại vị trí i sẽ bằng product. Sau đó mình nhân product với lại cái số hiện tại là 5 tại i của mình. Cuối cùng là mình chỉ việc tính kết quả, mình có biến result của mình. Mình đi qua từng vị trí trong 5, file in range lên 5. Và mình chỉ việc thêm tích ở phía trước là prefix tại i nhân với lại suffix tại sau, chính là cái tích ở phía sau cái vị trí i này. Mình sẽ return result. Ở đây như mình phân tích hồi nãy, time complexity của mình sẽ là of 3n và space complexity của mình sẽ là of 3n luôn. Ở đây mình sẽ tối ưu hơn nữa. Mình để ý thấy khi mình có cái suffix này rồi, khi mình có cái suffix tại y này rồi, mình sẽ nhân nó với lại prefix luôn. Mình không cần thêm một cái vòng lặp nữa. Ở đây mình có thể để ý thấy là mình cũng không cần cái mảng suffix này luôn. Tại vì cái suffix hiện tại của mình là cái product mà. Mình nhân vô với cái prefix tại i của mình luôn. Thì mình sẽ xóa cái mảng suffix này đi. Cuối cùng mình chỉ việc trả về cái mảng prefix này. Thì time complexity của mình sẽ từ of 3n sẽ thành of 2n. Và space của mình sẽ là of n. Thì về mặc định, hai cái này đều là of n hết, nhưng mà nó sẽ tối ưu hơn cái cách đầu tiên một tí. Ok, bây giờ mình sẽ submit nhé. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện tập thêm vào lead code thì có thể cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.